Hello, xin chào các bạn đã đến với channel của mình. Hôm nay là một ngày đẹp trời đúng không? Mình sẽ dẫn các bạn đi câu cá với 10 con mồi siêu vi. Trước tiên, mình sẽ dẫn các bạn đến địa điểm có khả năng có cá hiếm. Ngoài ngọn hải đăng chẳng hạn, các loại cá quý hiếm có thể được tìm thấy ở nhiều nơi khác nhau. Trước tiên, mình ổn định một vị trí thật tuyệt. Dùng cây câu câu hạng 2, nê ông. Ngắm nhìn khung cảnh thật lâu, ha ha ha. Bây giờ, mình sử dụng 10 con mồi cá thu, xem có thu được con cá huyền thoại nào không nhé. Câu cá hiếm là một thử thách đầy sự hấp dẫn và thú vị. Và đây là Fentino, à quên, lần câu đầu tiên. Tiền đâu? Cá đâu? Hóng, chờ cá đến. Bóng cá bự quá, cá gì đây? Kèo, cá quân, mặc dù to xác nhưng rất rẻ tiền. Thôi làm lại lần hai nào. Hóng, chờ cá đến. Cái bóng con cá gì bé tí vậy trời? Cá hè, đà ní, mà đắt hơn con cá lúc nãy. Tiếp tục câu lần ba nào. Hóng, chờ cá đến. Bóng hai bóng ba gì đây? Không lẽ cá quân nữa hả? Ê, các TK gì to xác mà rẻ tiền thế này? Chắc ăn dở lắm mới rẻ. Lần bốn nào. Hóng, chờ cá đến. Bóng cá gì đây, là con cá gì ra? Cá dẹt. Bắt đầu giá trị tăng lần rồi. Lần năm sẽ được cá hiếm thôi. Lạc quan. Cái bóng chút ép nữa. Cá thiên thần phát 30cm mà cái bóng chút xíu. Cộng 160 xu. Lần 6 chắc 300 xu. Ít hai con cá này. Hóng, chờ cá đến. Ơi, ít hai giá trị mà cái bóng thế này, có khi con cá hè cười mỉm. Ớ, ấn nhầm. Giật hụt rồi, mất đi một con mồi luôn. Chỉ còn bốn con mồi thôi. Liệu lần bảy sẽ được con cá gì? Hóng, chờ cá đến. Cái bóng hai thôi. Cá nhỏ rồi. Lại cá dẹt. Lần câu thứ 8 rồi nè. Hóng, chờ cá đến. Cái bóng chút tí này. Thật lãng phí.
lại cá quân. Lần câu thứ 9. Hóng, chờ cá đến. Liệu có bất ngờ gì không? Ôi, lại cái bóng nhỏ xíu. Cá nóc. Trò chơi tiêu khiển của cá heo. Chắc cá heo tới rồi. Lần câu cuối của combo 10 con cá thu. Có thể sẽ lên cá heo. Ôi không, cái bóng này thì làm sao được cá to chứ. Cá hồi đại dương. Lấy cá thu đi câu cá hồi thật. Phải luyện. Lỗ nặng rồi. Chắc phải câu ở địa điểm này vào thời điểm ban ngày mới có cá khổng lồ đấy. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.